Các bạn ăn mít có gọt như thế này không? Ở choa mỗi khi mít chín cấy thường hải xuống và gọt vỏ bên ngoài như thế này. Gọt vỏ dưới dòng nước sẽ giúp loại bỏ hết mú. Cái mít này là cái mít dai ngon nhất trong vườn do ông nội mình trồng. Mà vườn này thì ngày xưa thì ông bà nội mình ở. Sau đó ông bà để lại cho bố mẹ mình, rồi bố mẹ mình lại để cho mình. Quả mít này nụ rất to và dài, giòn ngọt, là dòng mít dai của ngày xưa được ông mình ươm trồng từ hạt. Mình ăn thì cảm thấy rất là ngon, ngon hơn cả mít Thái. Mít ngon thì sơ cũng ngon. Các bạn có biết không, cách gọt mít như trên là để lấy sơ nữa đấy. Đúng, mọi người biết cho lấy sơ mít để làm gì đấy. Mọi người cùng chờ xem cho lấy sơ mít để làm món gì nhé. Cảm ơn mọi người, mời mọi người ăn mít nhé.